Và xin mời quý vị sẽ cùng đến với trích đoạn Khói Lửa Biên Thùy của tác giả Minh Tâm. Và người mà Ngọc Tiên muốn nhắc ở đây đó chính là nghệ sĩ Hoàng Đăng Khoa, và cùng với phần biểu diễn của nghệ sĩ Kiều Trang. Ngoài biên cương gió tung bụi mù mịt mờ, giặc xâm lăng tấn công làng tràn cõi bờ. Bầu trời tan tóc quê hương mình đau buồn, loạn lý khóc thương lứa đôi lìa xa. Nhược trong gai chỉ trai sông hồ dây dùng, là chính nhân rủi dung dầm đường quang hà. Vì quê hương gió sương không làm nao lòng, chàng đi chiến chinh thiếp xin nguyện vâng. Tình mình sẽ suốt kiếp, ngàn đời không phôi phai, nhớ mãi quê hương ai chờ mong. Đời chờ tình phu lang, kém kính then khuê phòng, có nhớ có thương mong ngày mai. Đừng buồn chi để thân qua gầy hao mòn, tình đôi ta sáng như trăng tròn đêm rằm. Lòng chung thủy tiếp trao cho chàng trọn đời, buồn không điếm trang phấn son nhà con. Phu nhân, trời đã về khuya, sao nàng không vào trong an giấc điện? Phu quân, dạ cấp báo cấp báo cấp báo cấp báo. Điều chi? Dạ, quân giặc đang công phá thành trì, thần vào đây phi báo. Sao? Quân giặc đang công phá thành trì à? Truyền tạo quân dục võ lên yên, nhắm hướng cái thành thẳng tiến. Phu quân, phu nhân, phu quân. Ngoài biển cương giặc dữ, lầm le tấn công kinh thành. Cầm tóc lên đường, ngăn chống quân giặc ngoài xâm. Nàng đừng ngăn cản, làm mềm lòng dũng tướng, lòng ta nấu nung hờn cầm. Xin cho thiếp phân bài, chàng hãy nên bình tâm. Chàng cần tu chính, hùng binh trước khi ra trận tiền. Phu nhân, phu quân, phu nhân ơi, lòng quân đang nao nức chờ giờ trước trận. Hôm nay đây quân giặc đang lặng lẽ xâm lấn, ta phải cấp tốc theo quân chống giặc. Phu nhân, nàng hãy xê xa để ta tiến bước. Phu quân, phu nhân sẽ ra. Phu quân, phu nhân. Giờ non sông cần đến, thân trai sông thác đâu mà. Sanh tử xem thường, nguy biến gian nan nào thang. Giờ chàng cất bước, chậm chờ giây lát. Diệp quân khó mong dầm chờ. Xin cho thiếp đôi lời, được tiếng chân hùng anh. Dầm ngang dũng rối, mời dẫn tướng công chung rượu nơ. Thôi được, trước giờ ta lên đường xuất trận, ta cũng muốn cùng phụ nhân cạn hết chủng tứ đào. Xin đa tạ phu quân. Phụ quân, sắp đến giờ chàng phải lên đường ra chiến trận. Thiếp xin mời chàng chung tử đào, để tiễn bước hùng anh. Thưa
Để chúng thứ nhất giặc dục võ buông cương ra chiến trận, trổ thần quái diệt hết lũ xâm lăng, chỉ anh hùng muôn thuở lưu danh, trọng tên đạn chẳng màng sanh tử. Được, chúng thứ nhất đã xin uống cạn. Còn đây, chúng thứ hai tiếp dục giặc mã đao thành công, làm đẹp mặt rồng giáng danh dũng tướng. Rượu nồng quỳnh tương kinh dân hùng anh, giáng đi cứu non sông trong giặc bao. Bên chân trăm năm ta xa cách, ngàn thiên lý hơi nơi trùng khơi, chứng tâm đời chờ tình mình bên nhau chẳng trông như bài thơ. Sắp tàn là giờ biệt ly ta chia tay, xin nén thôi buồn gạt lệ bi ai khi trong đêm tàn cánh. Từ đây cánh xa người thương, làm trái phải ngàn đôi mặt giặc thù, kẻ nơi xa trường người giờ vô liêm, dù bao năm tháng ngàn thiên lý hơi nơi trùng khơi, vững tâm đợi chờ tình mình bên nhau như bài thơ. Phu nhân ơi, rồi trong lát nữa đây ta sẽ điểm quân lưu khai thành phát pháo. Phu nhân hãy vui lên tiễn ta cất bước hẹn buổi trùng quan là ngày nước non sạch bóng quân. Con nước lâm quy ta phải dẹn từng nhà, phúc tiện đưa nghe bồi hồi sao xuyến, nàng hai đời chờ khi non nước thanh bình tay lại cầm tay. Phu quân, xin phu quân hãy dừng già ra đi, nơi chốn quê muôn thiết tựa rèm thưa chờ ba ngọc, chung rượu thứ ba thiếp xin mời chàng nhấp càng, mừng cho phu quân đắc thắng khai hoàng. Dựng tình hẹn ngày trùng phùng, nước non qua hồi nguy nan, hãy yên tâm đợi chờ đánh tan quân xâm loạn, non nước mai đây sống trong thanh bình. Chàng đi giết trừ xâm lăng, dũng tướng hiên ngang danh ngàn phương, hẹn ngày mai đây nước non thanh bình, mình càng chúng tứ đau, mừng ngày đôi ta thấm tình. Phúc đã từ chia tay đã điểm, giờ này đã phải lên đường xa chốn trường xa. Hẹn ngày khúc khai hoàng ca là ngày non nước nhà
nhà an vui. Vâng, tướng chấp lệnh. Quân sĩ nghe lệnh ta truyền, binh khí cự tại tận tinh nhuệ, quân sư đoàn hùng liệt hoài nghi, truyền tạm quân trương khởi quốc kỳ, rạng binh nhật hưng binh nghìn chiến. Phố quân giang hồi trống liên hùng thanh, quân kỳ bay rộn ràng. Đã đến lúc ngăn giặc thủ sinh như lời thề, hiên ngang sông lướt tung đòi cánh chim bằng. Mong chàng sớm khai hoàng ca, quê nhà em đợi chờ. Quyết chiến đấu không sờn lòng gươm sáng sáng ngời, thành gươm dung tướng chiến công quai hùng. Hẹn ngày vui non nước, anh và em trùng phùng. Duyên đôi ta nói nhịp câu như lúc ban đầu, trao nhau ánh mắt yêu thương hơn. Hẹn ngày vui non nước, anh và em trùng phùng. Duyên đôi ta nói nhịp câu như lúc ban đầu, trao nhau ánh mắt yêu thương. Truyền tiếng quân. Dạ, chị cho người gọi điện thoại, cảm ơn những tay của quý vị rất nhiều. Và xin chúc quý vị có một đêm thật vui. Và xin được chúc cho em trai lúc nào cũng được nhận những sự yêu mến của quý vị, cũng như những niềm tin mà quý vị dành cho em. Xin chúc em trong con đường nghệ thuật sẽ luôn gặp nhiều may mắn và nhiều hạnh phúc. Xin cảm ơn quý vị. Wow, con xin cảm ơn rất nhiều. Dạ, con xin cảm ơn. Xin cảm ơn nghệ sĩ Hoàng Đăng Khoa cùng với nghệ sĩ Kiều Trang đã gửi đến tất cả quý vị với trích đoạn vừa rồi.